Xin chào cô chú anh chị và các bạn đã đến với một video mới của mình. Có rất nhiều người với cái nhìn khái quát và sơ lược về đạo Cao Đài chưa hiểu hết về những huyền diệu của nền đại đạo do Đấng Thượng Đế khai sáng tại Việt Nam, mà vội vã đưa ra những nhận xét rằng đạo Cao Đài copy và sao chép giáo lý cùng tinh hoa của các nền tôn giáo khác đã được ra đời từ thời xa xưa đến hiện tại. Với những kiến thức hiểu biết đôi chút về đạo Cao Đài, nay mình xin phép làm video này để giải thích đôi phần về những thắc mắc của các bạn bấy lâu nay. Nếu có điều chi sai sót, mong các vị tiền bối cùng các bạn chân thành góp ý để mình ngày càng hoàn thiện hơn. Có nhiều người nói đạo Cao Đài ăn cắp giáo lý của bên đạo Thiên Chúa nè, bên đạo Phật này kia, nhưng mà tại vì người ta không hiểu được ba cái thời kỳ phổ độ làm sao. Không phải ăn cắp. Đạo Cao Đài trước kia thì cũng Thượng Đế đến để khai đạo Phật là Đức Nhiên Đăng của Phật vào thời kỳ nhất kỳ đó. Là đạo Phật. Đạo tiên là Đức Thái Thượng Đạo Tổ đó. Trong thời kỳ nhất kỳ. Qua cái thời kỳ nhị kỳ á, thì Đức Thích Ca khai đạo Phật thì cũng mượn cái xác phàm để mà khai đạo, để mà độ 100 ức nhân xuống trần. Trước kia khi mà khai thiên lập địa để có Phật mẫu. Đạo Cao Đài là một tôn giáo lớn được xem là non trẻ nhất tại Việt Nam. Quá trình hình thành và phát triển chưa đến 100 năm. Đạo Cao Đài là nền tân tôn giáo có tính dung hợp các tôn giáo lớn tại Việt Nam, mà chủ yếu là Tam giáo. Được thể hiện qua hai tôn chỉ của đại đạo là Tam giáo quy nguyên, ngũ chi phục nhất. Dung hợp nhiều khái niệm và triết lý của hai thời kỳ này, được gọi là nhất kỳ và nhị kỳ phổ độ. Cho nên trong đạo Cao Đài thờ nhiều đức giáo chủ của các nền tôn giáo khác, hay còn gọi là Tam giáo qua hai thời kỳ phổ độ. Trong hai lần phổ độ này, Đấng Thượng Đế đã cho lần lượt các vị như thần, thánh, tiên, Phật lần lượt hạ phàm chuyển thế, khai mở nhiều mối đạo. Việc hình thành các tôn giáo khác nhau để phù hợp với từng thời điểm tiến hóa và địa điểm cụ thể của từng chủng tộc đang sinh sống và phát triển. Nhưng năm tháng dần trôi qua, những giáo lý huyền diệu thiêng liêng ban đầu đã dần bị diễn giải sai lệch, và con người ngày càng rời xa với Thượng Đế. Tam giáo thất chân truyền, con người thì vì lợi ích cá nhân hơn thua tranh giành quyền lợi, dẫn đến chiến tranh loạn lạc khắp nơi. Để phổ độ chúng sanh, giáo hóa con người quay về với chánh đạo, cũng như quay về với Đấng Đại Từ Phụ thiêng liêng. Cho nên lần khai đạo thứ ba này được gọi là Tam kỳ phổ độ. Trong lần phổ độ thứ ba này, đạo Cao Đài chính là tôn giáo duy nhất do chính Đấng Ngọc Hoàng Thượng Đế lập ra, và cũng là lần cuối cùng để phổ độ chúng sanh, không như hai thời kỳ nhất kỳ và nhị kỳ phổ độ trước. Lần phổ độ thứ ba này sẽ do chính Đấng Ngọc Hoàng Thượng Đế làm chủ, Ngài không giao cho bất cứ một vị đệ tử nào như hai lần trước nữa. Đạo Cao Đài không phải của riêng dân tộc Việt Nam hay riêng một nền tôn giáo hay nòi giống nào, mà nó là của toàn nhân loại, mang tính đại đồng, được thực hiện qua việc thờ thiên nhãn. Các bạn có thể xem video vì sao đạo Cao Đài chọn biểu tượng là thiên nhãn sẽ hiểu hơn về vấn đề này. Bởi vì toàn nhân loại có chung một Đấng Đại Từ Phụ và Đại Từ Mẫu mà ngày nay đang hiện diện trên vùng đất thánh địa Tây Ninh. Trên lãnh thổ Việt Nam là nơi để các con quay về. Đức Chí Tôn đã nói rằng: một nước nhỏ nhoi trong vạn quốc, ngày sau làm chủ mới lạ kỳ. Điểm đặc biệt trong tôn giáo Cao Đài là sự tôn trọng tín ngưỡng và phong tục, không ép buộc tín đồ phải từ bỏ hoặc hạn chế các hoạt động liên quan đến tín ngưỡng hay phong tục cổ truyền của mình. Là một tôn giáo bảo vệ truyền thống với những triết lý mang tính đại đồng. Tuy được xem là một tôn giáo trẻ, chưa tròn 100 năm, nhưng với giáo lý và triết lý mang huyền diệu thiêng liêng. Trên khắp Việt Nam và thế giới, đạo Cao Đài ngày càng phát triển nhanh chóng, với hàng triệu tín đồ đang có mặt trên khắp quả địa cầu thứ 68 này. Mình hy vọng tất cả các bạn hãy nhìn một cách công bằng và hãy tìm hiểu đôi điều về đạo Cao Đài. Sau khi hiểu phần nào, chúng ta sẽ đưa ra những nhận xét cũng chưa muộn. Vì theo tín đồ Cao Đài thì tất cả những mối đạo từ thời thượng cổ đến hiện tại đều do chính Đấng Ngọc Hoàng Thượng Đế vì thương xót vạn linh mà cho các đệ tử của Ngài lần lượt hạ phàm khai đạo.
cho nên nói đạo Cao Đài là copy hay sao chép giáo lý của các nền tôn giáo khác là không đúng, bởi lẽ tất cả đều có căn nguyên nguồn cội và triết lý riêng. Tất cả cũng đều do thiên ý của Thượng Đế đã dày công sắp đặt từ thời thượng cổ đến ngày nay. Cho nên thời kỳ khai đạo thứ ba này được gọi là Tam Kỳ Phổ Độ, được khai sáng tại nước Việt Nam do chính Đấng Ngọc Hoàng Thượng Đế làm chủ. Kể từ năm 1926, đạo Cao Đài đã chính thức khai đạo tại vùng đất Thánh Địa. Tính đến nay cũng vừa tròn 95 năm, với hàng triệu tín đồ, chức sắc và chức việc. Kể từ năm 1926 đến thời điểm hiện tại thì đạo Cao Đài đã khai sáng vừa tròn 95 năm trên vùng đất Thánh Địa Tây Ninh. Kể từ ngày khai đạo đến giờ, đạo Cao Đài chưa có một vị giáo tông nào. Còn tại thế gian này chỉ có một đức quyền giáo tông, đó là Ngài Lê Văn Trung. Đức Ngọc Hoàng Thượng Đế chưa chọn ra vị nào làm giáo tông hay giáo chủ của đạo Cao Đài tại thế gian này. Có nhiều người nói đạo Cao Đài ăn cắp giáo lý của bên đạo Thiên Chúa nè, bên đạo Phật này kia. Nhưng mà tại vì người ta không hiểu được ba cái thời kỳ phổ độ làm sao. Không phải ăn cắp. Đạo Cao Đài trước kia thì cũng Thượng Đế đến để khai đạo Phật là Đức Nhiên Đăng Phổ Phật hồi thời kỳ nhất kỳ đó. Là đạo Phật. Đầu tiên là Đức Thái Thượng Đạo Tổ đó. Trong thời kỳ nhất kỳ. Qua cái thời kỳ nhị kỳ á, thì Đức Thích Ca khai đạo Phật thì cũng mượn cái xác phàm để mà khai đạo, để mà độ 100 ức nhân xuống trần. Trước kia khi mà khai thiên lập địa để có Phật mẫu Kim Bàn nó mới cho 100 ức nhân xuống trần. Khi mà mình xuống trần rồi mình bị nghĩa là nhiễm cái mùi vị ở trần thế, rồi Đức Chí Tôn Thượng Đế mới mở khai cái đạo Phật thời kỳ nhất kỳ. Thì Đức Nhiên Đăng khai đạo Phật đó được chỉ độ được có 2 ức không độ được nữa, có 2 ức thôi. Rồi mới tới hết cái thời kỳ nhất kỳ, rồi qua tới thời kỳ nhị kỳ Đức Phật Thích Ca khai đạo Phật. Mà trong cái đạo Phật nó chỉ có 2.500 năm thôi. Rồi cái đạo Phật cũng bị bế đi bị nhân sanh tranh cãi. Nó biến tướng ra cái âm thanh sắc tướng đó, rồi cái quên hết cái mối đạo thuyền của Đức Phật Thích Ca đi. Thành ra Đức Phật Thích Ca 6 ức. 6 ức với 2 ức là 8 ức. Bây giờ còn 92 ức. Rồi Đức Chí Tôn mới nghĩa là dùng quyền diệu cơ bút, chứ không có mượn cái xác phàm ai nữa đó. Hồi kia nhất kỳ nhị kỳ là mượn cái xác phàm, mượn cái xác của Đức Phật Nhiên Đăng đó cũng là người, rồi cũng tu rồi đắc đạo rồi mới độ chúng sanh. Rồi Đức Phật Thích Ca cũng vậy, cũng là một vị thái tử, rồi cũng đi tu rồi đắc đạo rồi mới độ chúng sanh. Thì trong 2 thời kỳ đó nó qua rồi, thì đời tới thời kỳ Đức Phật Thích Ca thì bị bế rồi, bởi vì nhân sanh tranh cãi là làm cho sai lạc chân truyền. Cho nên Đức Chí Tôn kỳ này đến để dùng huyền diệu cơ bút, không có mượn cái thân xác nào hết. Nếu mà mượn thân xác phàm cái họ cũng đánh đổ, họ tu không được. Cho nên dùng cái huyền diệu cơ bút đó để mà lập đạo Cao Đài thì gọi là quy tam giáo hiệp ngũ chi. Trước kia là có tam giáo sẵn rồi, có Phật, có Thánh, có Tiên. Bây giờ Đức Chí Tôn đến để quy lại là một, chứ không phải là ăn cắp kinh kệ gì hết. Quy lại là một, tam giáo quy lại là một. Thì cũng có Phật, có Tiên, Đức Nhiên Đăng, Đức Thái Thượng Lão Quân, Đức Hồng Thánh Tiên Sư, đó là quy lại là một. Cho nên bây giờ đó là trong tam giáo là coi lại như là một nhà vậy thôi, chứ không có chia rẽ nữa. Quy một mà chứ đâu có chia rẽ nữa, mà nói là Phật hay là Thánh hay là Tiên không có nói nữa. Rồi Đức Chí Tôn mới dạy cho mình tu á, thì tất cả đều là con cái của Chí Tôn hết. Thì lúc nào Chí Tôn cũng muốn mình tu, hồi hướng tu để trở về với ngôi vị thiên liêng. Rồi cái nước Nam của mình từ xưa giờ nó không có đạo, nhưng mà cái người Nam á rất là hiếu để cung kính ông bà tổ phụ.
con người rất hiền, tu để cứu cung kính ông bà, cho nên Đức Chí Tôn mới mở cái đạo tại Việt Nam mình này. Việt Nam mình nhỏ nhoi nhất hồi xưa tới giờ không có tôn giáo nào hết, mà chỉ thờ tôn giáo của người ta không à. Thờ Phật, thờ Tiên, thờ Thánh ở đâu bên Trung Hoa đó. Thì hồi trước Đức Phật Như Đăng khai đạo cũng ở bên Trung Hoa, rồi Đức Phật Thích Ca thì khai đạo Phật ở bên Ấn Độ, cũng các nước bên ngoài không. Mà cái người Nam của mình nó rất là tôn trọng cái đạo nghĩa đó, đạo đó, cho nên Đức Chí Tôn mới đến, ngày nay ông mới đến, ông mới khai đạo tại nước Việt Nam mình, để cho con cái của người ở nước Việt Nam này có một mối đạo để lo tu, để trở về với Chí Tôn thôi, chứ giờ cũng không muốn gì